chào cả nhà nhé. Chào mừng cả nhà đến với kênh Độc Đáo ẩm thực nha. Hôm nay thì Nga sẽ đưa cả nhà đi một cái địa chỉ là bán bánh tráng nhá. Nhưng mà đây là bánh tráng chiên, không phải là bánh tráng trộn hay bánh tráng nướng như mình vẫn biết nha. Thì không biết là bánh tráng chiên này nó có gì đặc biệt hơn và nó có cái hương vị như thế nào. Thì hôm nay Nga sẽ chia sẻ lại cả nhà cái món bánh tráng chiên ở chỗ chợ Xóm Chiếu nha cả nhà ơi. Rồi hãy theo chân Nga để mình cùng khám phá nha. Đây, hiện tại Nga đang ở chỗ chợ Giáo Sứ Xóm Chiếu này. Ở đây thì nổi tiếng với rất là nhiều loại ẩm thực, là từ ăn vặt đến mình ăn vào những cái từ ăn vặt đến mình ăn bình thường hàng ngày nha cả nhà. Đây cả nhà có thể thấy này, đây là quán nước này, phía trước này là quán bánh mì này, quán phá lấu này. Đây, còn bên trong này thì không biết là cái món gì đây. Đây, cuối cùng mình đã đến cái chỗ bánh tráng chiên này nha cả nhà. Bây giờ mình sẽ vào bên trong để mình cùng khám phá cách làm món bánh tráng chiên này như thế nào nha. Tự chế hết. Khắp thế giới không ai có. Chỉ mỗi ở đây có thôi. Dạ. Đây là món cô tự chế ra, gọi là sáng tạo ra. Vừa sáng tác vừa làm luôn. Và sáng tác và làm luôn. Ăn chưa? Giờ tôi cho họ nha. Rồi, đây xong rồi đấy. Wow, hấp dẫn quá. Wow, đây cả nhà ơi. Wow. Đấy, giờ chúng ta sẽ lại ngồi thưởng thức nhé. Lớp mayonnaise pizza hay là đây là đồ chua nhé, xoài chua, và chua. Bên dưới là có một cái trứng này, dưới là có trứng này, chua ngọt ngọt, ăn nó không bị ngán nha cả nhà. Nhưng mà đây, wow, ngon quá. Rồi bây giờ Nga sẽ thưởng thức để chia sẻ lại cả nhà hương vị nha. Đây cả nhà thấy không? Wow, một cái phần này rất là hấp dẫn mà chỉ có 20.000 thôi. Đây nè. Wow, đây là một cái trứng hay hai cái trứng đấy chồng? Không ơi. Một cái hay hai cái đây. Wow, một phần này, mình trứng này nè, nhìn thấy rất là bự luôn. Ngon quá. Ở đây thì cô bán từ mấy giờ chồng nào? 9 giờ sáng đến 10 giờ tối đúng không? Cô bán từ 9 giờ sáng đến 10 giờ tối nha. 10 giờ sáng 10 giờ tối. 10 giờ sáng 10 giờ tối nha cả nhà. Nếu cả nhà mình muốn đến thưởng thức á, thì mình cũng có thể là mình ghé trước cổng Xóm Chiếu quận 4 để mình thưởng thức nha. Đây. Và đặc biệt là cái món ở đây là món ngon nhất là cái món bánh tráng nướng nha cả nhà. Bánh tráng chiên nha. Đây. Rất là ngon luôn. Wow. Cái bánh tráng này nè là bánh tráng thường ở đâu cũng có, nhưng mà khi cô bỏ vào chiên á và cô thêm nêm nếm gia vị á, thì ăn nó rất là khác biệt nha, sự rất là ngon nha nhà. Ngon. Wow, hấp dẫn quá cả nhà ơi. Để xem nào. Cái bánh này là do cô tự học nha, không có nơi đâu có đâu, duy nhất tại Sài Gòn này. Muốn ăn bánh tráng chiên thì nên ghé cái địa chỉ này để mà mình thử thức nha. Nó sẽ để địa chỉ ở dưới video để cả nhà cùng đến và ăn thử nha.
Cúc xoài nè. Đây là hai cái trứng hả chồng? Rất là nhiều đồ, một phần chỉ có 20.000 thôi. Đây. Trứng có bỏ gia vị gì không mà thấy ngon vậy nhỉ? Trông thấy món này có lạ không? À. Thì khắp Sài Gòn chỉ có ở đây có thôi nha. Độc quyền luôn nha. Có người mua công thức một cô 100 triệu mà cô không bán nha. Ngon quá. Có xoài chua này. Mình mà ăn thấy ngán mình có thể ăn kèm xoài chua này. Có bị ngán đâu. Ngon. Đây. Cái phần 20.000 mà ăn muốn xỉu luôn. Hello anh chồng. Hello cả nhà. Mời cả nhà nhé. Chồng ăn thấy thế nào chồng? Ăn rất là ngon. Trời ơi. Nào ăn thử diễn tả coi nào. Một phần 20.000, hai vợ chồng ăn là mệt nghỉ luôn ha. Phải không? Này. Kéo xuống, kéo xuống. Đây là cái menu của quán này nha. Bánh tráng này bánh tráng chiên xì đường nha. Đây những cái món ở đây thì đồng giá từ 10 đến 20.000 nha. Mắc nhất là 30.000. Đó là món bắp xào trứng muối này. Đây còn lại chỉ 10 đến 20.000 thôi. Nếu mình uống mình ăn thì mình có thể khát nước, mình uống nước này. Cái giá này. Đây. Đây cả nhà ơi, vừa rồi thì Nga có chia sẻ cả nhà cái món là bánh tráng chiên nhá. Bánh tráng chiên gì đường. Thì nếu cả nhà mình thấy hấp dẫn, cả nhà có thể đến chỗ cổng chợ Xóm Chiếu. Sorry cả nhà, cổng giáo sư Xóm Chiếu nhé. Thì ở bên trong đó thì dì đường bán ngay tại cổng luôn. Thì cả nhà có thể là ghé để thưởng thức cái món bánh tráng chiên này. Và đây là cái món là độc nhất vô nhị, không ai có nhá. Ở tại Sài Gòn chỉ có ở địa chỉ ở đây thôi. Thì sau khi một hồi đã ăn xong này, cái phần này 20.000 thì có thể là 2 người ăn được nha.
hai người ăn là vừa phải, mình có thể kêu thêm những món khác nữa. Thì cái giá trung bình của cái quán là bánh tráng chiên dì Đường nó dao động từ 10 đến 30 ngàn nha cả nhà, rất là hợp lý so với tất cả mọi người. Rồi, nếu cả nhà thấy video này hay và bổ ích, cả nhà có thể like, share và đăng ký kênh để cổ vũ Nga làm nhiều video hay hơn nữa cho cả nhà. Rồi, xin chào cả nhà nhé.